Hama một máu. Sao trận này bắn toàn một máu thôi. Này tao bắn thằng ấy cũng một máu đấy, nếu phải lắp thêm cái gì nữa rùa nó hơi nhiều rồi đó. Đây Na ơi. Bên kia bên trái. Đúng rồi. Lên này. Đây Na ơi, làm hết. Mẹ em móc kìa. Một mồm ấy. B. Ôi chô. Thì mẹ tao bắn mấy thằng hết đéo để ý. Ok, Nhìn cho cả nhá. Khó rồi anh em ơi. Thua mẹ rồi. bắn cái lồn gì mà top nó chạy. Kìa có kìa. Một mới còn một. Vô còn một nhá. Quá bình thường. Cũng tạm được. Lựu đạn né đi. Mu nè. Thằng này mít lần cuối. Ông nãy giờ ông khói nè. Không bị chết mà. Khói nè. Lựu đạn né đi. Thùng năm. Thùng năm vào chó đấy. Cửa A vào rồi. Sân A đông. Nhìn biết. Một bạn này cần mấy con ra lên tới rồi nó phải lắc. Thua ngược ấy. Flash cái sân A lên tôi phô cho. Ném khói nhiều vào. Khói nè. Mu nè. Lựu đạn né đi. A đông. Cạnh cái mít đi, một cạnh mít đi ông ơi. Một cánh mít đi ba. Nhìn cửa. Nhìn đâu. Cạnh cái mít nha. Địt mẹ. Cột. Bàn thờ. Thùng năm một đầu chó. Tôi phô là sai rồi. Một cửa một. Cả bên trái. Mấy ông này không bắn được. Đừng Ra làm gì? Một mồm. Vào kìa. Vai lìn thật. Hai mồm mà đấy. Rồi một mồm. Bắn này chết rồi. Mấy chuyện trùng đâm mà. Một mồm ông ơi, con mồm. Ô, nó kia nó mồm rồi kìa. Đây rồi. Flash long A luôn đi, ném cao lên. Có vừa vãi nhá. Khói nè. Mu nè. Hoa trống. Địt mẹ, vai cả lìn dừa hai. Chống đâu. Một dừa, một long A. Mày 83 tiết, có ca 83 tiết ở đấy mít mình ấy. Mít kìa, 83 luôn. Chết. Thôi đừng tìm nữa. Nhìn biết. Nhà nó vẫn đang ke đấy.
Thùng năm. Hay. Dừa con, đừng phô. Bốn. Đấy. Thùng năm. Long A. Ok chưa? Em tao. Hello. Không mày Tí thua. mày trận khác cứ ngáo được, nhưng trận cuối cứ như thế sao? 2-1 chứ 2 điều đâu. 2-1 chứ? 2 điều. 2 điều à? Hô cái bánh trà, hô cái trà bắp không? Nó mới ăn mình có một map thế mấy? Nó ăn mình 2 map mà. Chạm bắn sóng cả map kia. Vào đây. 2 đều, map này map cuối nè. Ông gầm đi. Ông cầm bắn thôi. Tổng cầm bắn thôi. Tổng cầm thua nó mà. Hô nó trà bắp sống với tổng ngầm. Về nhà bắn đi. Kích thằng S4 kia Nam. Người ác kìa, ơn đi mẹ. Tí nữa thua ngược. Mẹ ạc ngon đéo bắn cái mấy cái ạc ngon kìa. Một chút nữa thôi. Thua là cay lắm rồi này. Để nó lật bao nhiêu ván. Lúc nào nghỉ thế anh á? Chắc là hết trận này đi. Quay lại map đâu cũng được. Mẹ chú bé ngáo. Nhưng mà bắn đến bây giờ mệt rồi. Hết 3 tiếng rồi. Thì tấn bộ. Cũng được. Chả cái bây giờ mày tình gì bắn khó chịu rồi đấy. Map này còn đỡ. Cái map kia lâu lắm rồi. Ê, để cho hai ông kia CM vào kia, phải đéo cho. Nào. Mà S4. Là 4 chưa có đích quạt á? Đó có đâu. Hai lùng nãy giờ 4-5 đéo mà tôi bảo đâu đúng đéo đáo được rồi phải. 4-5. Cho anh biết đi. Chú Văn Áo ơi. Bộ công an đang đông người lắm vậy ạ. Gì kệ mẹ nó gì, mấy thằng này bắn đéo. Nam spam lên. Mẹ bái lồn. Bộ công an có cả gái quê lên sàn, tôi chưa đéo qua đâu. Bộ công an có gái kia lên sàn á? Không phải, nó bắn đần vái lồn đây này, thằng gái quê lên sàn không đứng này. Bắn ngáo vái cái lồn này. Đây. Trận lúc nãy ông 39 này 1-10. Trời. Không có phút cuối tôi bắt 2 hạng không, chứ không ơi hô rồi. Vào đây. Bắn mi đấy giờ nó chửi cái thằng top 7 top 8 rồi. Nó chửi chú bên áo à? Chửi chú bé đần. Hai thằng kia đã vào đâu? Bắn đéo gì toàn top 7 top 8. Tranh ra được top 3. Top 7 top 8 đâu, mày thấy tao nãy top 4 đó con. Cho S4 S5 chết mơ đi. Cái gì Bitcoin đấy. Cho rồi nhưng mà nó đéo kết bạn được. Thôi thì mày bắn mẹ. Có kết bạn nó táp ra được không? Hãy tôi mời các bạn đó cho. Bạn ý thằng đấy hôm qua cả vào Discord này rồi. Vào rồi nhưng mà nó quên rồi. Dám em nước thì đồng ý. Đi chú béo. Dồn mid vào đánh. Đợi tôi nhảy cầu cho. Dồn đủ mid đã. Ra đây. Cuối B. Cầu kìa. Thiếu người kìa. Ra mid luôn này. Nó thiếu người. Ra luôn. Khói nè. Lựu đạn nè, né đi. Địt mẹ. Thiếu người cũng không đẩy được à? Không đẩy được bắt lẻ thôi. Đéo thì giọng trời số 2. Lựu đạn nè, né đi. Ta phải số 1
chơi số 2. Câu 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 câu. Đấy mới hay trời ơi. 9 điểm. Vào ngách đi, tôi chặn nước cho này. Tôi bình không chứ bình Tôi chặn luôn rồi. Chạy vào ngách đi. Không à. A lia, A vẫn lia. Ôi phải thằng Huy làm tao giật mình. Cua Khói nè. Cái tầm bờ này đứng mít nữa làm gì? Lựu đạn nè, né đi. Ơ đi. Vãi cả lìn quả bom. Mù nè. Cửa A. Trời cửa phải không? Cửa sát trái. Yến chờ tôi. Mít tiếp này. Em đi đi. Đi lên hai cái. Khói nè. Lựu đạn nè, né đi. Đi. Cứ để nó ép ra mít đi. Ôi. Ngách một máu. Ngách nhà mình một máu. Hai rồi. Cái hai. Bắn cái 90 rồi. Đúng rồi. Anh bắt bài rồi. Tôi có 7 ép ngách đâu, tôi 7 ép mít mà. Con na. Đi mít. Nó ép mít kìa. Khói nè. Đéo thấy gì đâu. Trời ơi. Mẹ cứ chen ở cái cầu. Đeo. Bảo ra mít rồi đứng ở cầu làm gì? Không chèn dưới ập. Đi lên trước đi. Cố lên 3 lên 4 trong kia mà thủ. Tanh đi lên mít chứ ai lại xuống chân cầu đứng thế? 2324 này. 3334. Cuối B1. Chịu. Em biết đấy. Của em biết đấy. Lựu đạn nè, né đi. Khói nè. Một cái xe rồi đấy. Từ bắn chậm. Cao. Mít địch mẹ. Mẹ ném flash. Ném flash. Nó 75 kìa. Đi ngách mà chơi vì. Tanh đi đằng mít ấy, đừng đi cầu chen tôi làm gì? Em thắng biết là bắn này alo. Vô mít thôi. Lựu đạn nè, né đi. Mù nè. Đéo ra chịu. Ném bom buông A thì chạm ra, ném bom buông A mà chạy về lại mít mình. Cầu kìa. Kiểu tao thì chắc đã có điện thoại còn mẹ á. Số bên mồm. Ép mít em nhầm ép mít đi cho Huy đứng to nó bắn cho nó bắt người đó. Cứ đứng thò bên trong bắn mẹ thằng Huy. Đông đứng mít nhà mình spam với vô Nga, đừng cho thằng kia nó nhảy ra là được. Ủa. Đây, hai bạn đây. Trên nước nhá. Thằng này vừa bắn chơi tôi cầu đến cuối đấy. Nhanh thế.
Đây này, anh cho mình dồn ra mít này. Mình đứng cổ bắn thôi. Khó nè, bom kìa. Lựu đạn nè, né đi. Khó nè. Đi đi. Đi đâu? Lựu đạn nè, né đi. Bom kìa. Ra đi. Lựu đạn nè, né đi. Mu nè, lựu đạn nè, né đi. Vùng mít. Chết. Trong hoa lắm. Trong hoa kìa nào. Có tải dưới. Chết. Đấy. Đi không? Để bố đi. Đứng nước rồi, đi ngách vào. Thằng này móc nước. Mày cứ chạy thoải mái đi, chạy tự do ra. Mày nó chơi Một ngách á. nó đi phải chết thì đi từ từ cháy. Hay làm tiếp. Ở Mít. Đấy. này. Thằng ba chín giờ mới làm việc rồi. Vậy đi. Mẹ tao mới xuống mà nữa. Thằng ba chín. Cứ nhảy cầu mà bắn thôi. Khó nè. Có kìa. Bắn thì phải trượt đầu tao. Lựu đạn nè, né đi. Cắt đi. Mày phải ném cái này. Này, đấy. Nó vòng ra. Đứng mít để nó ép thôi, đéo ra mít nữa. Nước còn. Biết có kìa, đấy, tao khôi mà bắn. Giặt đi. Rồi hay. Trong hai con tay kìa. Rồi. Kìa. Bố ra có phải đâu. Nhanh thế, bắn từ đấy 30 tiết. Thằng Vương biết ở cuối bên này này. Từ thôi. Đâu nè. Thế thì mày ăn được thì đẹp rồi. Né luôn mà cái coi. Theo tôi nào. Khó nè. Đừng để nó ép qua cầu nhá. Đừng nhắc qua cầu. Lựu đạn nè, né đi. Yeah. Hay Huy ơi. Quá bình thường. Mu nè. Tao Tao ăn biết rồi. Theo tôi nào. Khó nè. Không à. Xa luôn. Khó nè. Lựu đạn, né đi. Lựu đạn, né đi. Bỏ đi. Thằng khác nó cover rồi. Đây là hai mồm nha. Xuống. Khó nè. Có cái thằng Để mẹ nó 70 cô kìa. là một xe đấy, BG một xe Mít luôn. là 2. Mít là F kìa. Cái một set. Ba mồm. Nước lên 2. Sao mày? Rồi. Một nước. Cam đây đừng có đẩy nha em. Em bồn xuống đầu. Mu nè. Bắn cam đây đừng đẩy nào. Có cam mà nhé. Tôi không đẩy theo dưới tướng của cô vào. Ok, té nào. Khó nè. Tôi không muốn đẩy ra ngoài luôn á. Lựu đạn né đi. Lựu đạn, né đi. 96, 97, 56, 76. Ngách 1. Ngách lên 2.
Ngách 2. Ồ hay cover nó. Cãi nó, biết nó một, cãi nó, cãi. Giờ mấy ông đi một chút. Mít ra kìa, mít ra kìa. Bom mít này. Bom rơi mít. Dụ ơi, coi dụ. Ông nào bảo mồm mà chắc hết chưa? Chờ ngắt. Buông ra. Mít ra. Trúng đầu rồi sao ấy? Đầu rồi. Đầu là kìa đang kìa. Đang. Alo. Địch mẹ nhoáng cái đi ngắt rồi. Thế thì chịu rồi. Ok, tiếng nào. Bắn sáp. Hỏi nè. Đây. Cô vào trong. Lựu đạn, quế đó. Lựu đạn, quế đó. Lựu đạn, Nó 70 30. né đi. Mu nè. Nó một yếu kìa ta kìa. Đầu xe. Ui, hai ngách. Con. 6 kia, ông kia làm gì? Còn xếp lên bên nó làm cặt gì vậy? Nó bắn đồng đội. Nó bắn người sao mà. Thấy đó rồi. Con. Đi mẹ. Nước. Ủa hay. Một cánh vào. Mấy ông nào chết có nước 4 thằng, phải lầu bỏ nước đi, nếu bom đi nhảy qua. Chạy sang A mà cam này. A có một người cam. Chắc phải bắn này. Rất nhẹ nhàng. Không biết gì mấy ông chết 4 đứa nước rồi sao bắn? Tôi thấy có ngạo ném bom nữa là ông đẩy mẹo nước. Ủa chúng đâu đây em ơi. Cặp dài đây. Lựu đạn, né đi. Bắn cầu chết đó. Hỏi nè. Cái mày qua đấy. Mẹ thằng nào lấy quả bom. Mu nè. Nước lên. Trong khói, nước trong khói. Mày chơi chân cầu. Cầu lên 5 mít rồi kìa. 2 luôn, mít 2 ra kìa, ra cover. Con. Ê, một câu nước nóng 1 mít. Xuống nước này. Ê, nước, tao nghe tiếng nước ở dưới nước này. Đủ. 8624. Ngách. Nó đi vòng nhà nó đéo vậy. Cẩn thận, sau lưng. Cẩn thận, sau lưng. Lựu đạn, né đi. Mu nè. Lựu đạn.
ra hai. Hai mồm, ngách hai mồm đấy. Xây đi. Thấy chứ bạn đi. Cách còn. Còn thằng Pôn này trừ 50, ông kia bắn được bao nhiêu? 30 hai thằng nha, chỉ 30 hai thằng nha. 30 hai thằng. Gái 6. Mid ra hai đủ. Một qua một câu. Đi, mẹ ba. Hai thằng luôn rồi. Gặp đấy. Hai thằng luôn. Sát phải. À rồi. Còn chắc cái nào. Tiếp cho tới. Em một chết đấy, bị tính thôi. Bắn gì mà mình cứ thủ thôi, đừng có đẩy ra. Quá bình thường. Lựu đạn né đi. Mu nè. Nước mù kìa. Nước có một thôi, nước. Khói nè. Con. Địt mày ra đây. Nước. Mày ra đây. Mày ra đây. Cao nước. Một cc dưới nước. Giờ nước 4 5. Khói nè. Quẩy nào. Lựu đạn né đi. Mu nè. Nó sẽ đi đây, bỏ đây. Bị sấy này. Địt, nó vẫn còn. Chân cầu 1. Nước có cả. Phải chung kết rồi, mà là chung kết rồi. Bắn mình mồm luôn rồi. Mid này. Cẳng đây. Số 2 gọi quá đi qua. Thôi cam chặt. Cam chặt đi. Chắc đi. Để tao ai cho, tao qua cho. Lựu đạn né đi. Khói nè. Lựu đạn né đi. Còn có gác cái gì? Xe có Tao gác. vào anh em ơi. Ở đây. Nó qua này nó chết rồi. Nhìn nước chắc nhá. Một ông trong A ra cầu bờ A. Để tôi bắn ở xe cho NA. Tôi bắn xuống đi. Tao bắn đấy à? Chú bên gáo tao mày bắn đấy à? Thế ông coi đấy nhá, tí nữa nó lên thì gọi tôi nhá. Đừng phô nữa bên á. Cầu đi, ông bắn cầu đi. Một bắn cầu mà Ngay bắn có cầu. đi. Còn gác. Nước một. Không phải lùi đâu, một ngang thôi rồi. Hỏi đi hả chú bé, Bỏ đi. Đừng đấu ngách nữa. Mồm. Mu nè. Một cầu. Một cầu một mít. Bắn cái tận nào? Rồi, còn là một mít. Mít ra kìa. Hay, Chắc thằng này chuyên gách. AK kìa kệ cam đi. Cam đi không còn đi cần cọp nữa. đéo thằng nào lấy tốt. Cứ báo vị trí cho nó rồi để tôi bắn cho số 2. Chơi chung nó. Thằng chim bối Lờ quá trời nó đủ. Kịch quá. Bắn gì quá đổi map. 39 chắc lên đủ. Hai map là 99 luôn. Thì con mẹ anh em thả ghê quá. Bắt lên chơi thả không à. Hàng bon nó nói bên đây Thì bây giờ lại bên đây nó thua là nó nghỉ rồi. nó đi tìm cái map khác. Nó khóc rồi, đủ má bị mắc mẹ rồi. Rồi mình bắn thêm khác thôi, giờ bắn cái gì? Cộng 1 nhé, tôi nghỉ đây. Hơi nghỉ anh em ơi. Bắn 4 tiếng rồi đấy. 3 tiếng 50 phút rồi. Càng thật.
Thôi nghỉ, hẹn mọi người vào trưa mai nhá. Trưa mai anh em mình gặp lại. Mình đi ăn cơm này. Đói quá. If there are no consequences to him showing up late, then there's nothing going to stop him from showing up late. Yeah, I don't think Benji... And I don't think you're doing it intentionally. Right. I don't think Benji's doing it intentionally, but I do think that somewhere in his subconscious, he feels that he can't be fired. Because if he felt that way, and he did That's not true. I mean, I do feel... No, I think you feel bad, but I don't think you feel that you're in danger of losing your job. And Howard... that's not true. Like, I do feel that, like, I feel anyone here is, and I feel I definitely am fireable. But Howard said deep down, maybe, again, we're going in shrinkland now, but there's some resentment at the core, and that's really why you're... It's always... I mean, I don't know. If it's there, I have no awareness of it. Yeah, I get... When Howard goes down that road, that gets to be a bit much. But Benji, let me ask you something. How long have you been on the show now? Is it 12 years, 14 11, years? something like that. In the 11 years that you've been here, how many people have you seen Howard fire? No one that people would know. I've known a couple people have lost jobs that people don't know. You mean lost jobs because they didn't get renewed, but specifically fired? I think there's been a couple like in the organization. I don't know that Howard. I actually can't think of any. I can't think of anyone that Howard has said that guy's got to go or that woman's got to go. Okay, I mean I can think of a couple. So do you think Benji's taking advantage of that? I don't think Benji's taking advantage. Again, I think it goes to the subconscious where, I don't think Benji consciously goes, I can never be fired, so I'll do what I want. I don't think that's the way he conducts himself. But in the back of your mind, if you know, God, Howard doesn't have not the balls, but the I'm trying to think of the word. I think he's got too much compassion to fire anybody. It's just too hard to do. And doesn't that compassion play into the guilt he feels after going on a tirade on Benji being late? Because 20 minutes later, he was feeling guilty about the way he treated him. Oh, listen, having been on the wrong side of those tirades, they're always brutal, and then they end up being, I feel really bad. I'm sorry, and then that sometimes makes you feel just as bad, especially when you did like. There's been times where he's broken my balls over something that I know I was wrong about. And I think he's overreacted by yelling at me too badly. But then when he apologizes, it makes me feel bad because I was wrong doing something. Can't we just find the middle ground? Did that make you feel worse when he said he was feeling bad? Yeah. I mean, I felt embarrassed by the whole situation. It's not something I want. You don't want to be known for that. It's embarrassing. Yet you were willing to wear that hat that Sal made for you. Well, I put myself in a situation that I'll take some shit because I fucked up, and I mean, it's wearing a dick on your head is not that big of a deal in the scheme of things. I'd rather wear a dick on my head than have a reputation for being late. Hey, it's Gary Delabate, Baba Booey. On Wednesday's wrap-up show, I talked about the fact that I'm throwing out the first pitch at the Mets game and how I'm a little bit nervous. I don't want to bounce it or anything like that. But then I saw Jason and Sal throw, and I feel much better about myself. Gary, your shirt, I keep going back to it because Gary's wearing this new Met shirt, which actually is a nice shirt. But $45 at the Met store for a T-shirt. A bargain at the Met store. Exactly. But I don't think people understand. You do. I get it, but how worried you really are about throwing out the first pitch. Just to give you an idea how wacky this has gotten. Last night, I just said to my wife, she goes, how you feeling? I go, I just can't stop thinking about it. She goes, the kidney stone? I said, no, the pitch. She's like, oh, please. Is it fear of embarrassment? It's fear of embarrassment. It's like I said, I see Artie on a huge screen, goofing on me. Now, is it because you don't have confidence in the way you throw? Yeah, that's part of it. I don't know. I mean, like I said, I throw and then I feel okay, and then I throw and then I don't feel okay. I don't know. Just I got to really this weekend I'm going to throw and really sort of get my act together. I've been sort of
trying out a bunch of different ways to throw. And now that it's getting closer, it's a week from this Saturday. Well, what ways are you throwing sidearm? Like, No, what do you but mean? at one point I just thought, let me just throw the ball like I'm throwing in the yard, and then I'm like, well, let me throw like I'm winding up and throwing a pitch, and then Artie's like, do the kick. I've never thrown a pitch like that because I'm not a pitcher, so No, you got to do your natural Right. throwing motion. and I'm trying to decide which one that is Which one your natural throwing motion is? because I can throw a bunch of different ways. When you're practicing with Jackson or Lucas, with Jackson. what percentage of the time are you? Hey, I feel good about that one. 75. That's pretty. Does good. Jackson critique you, or does he just? He does, and he's really good. He definitely doesn't humiliate me. He's like, Dad, your arm went out that time on that one, or or he's like, yeah, don't throw that one. Now, here's a guy who loves to humiliate you. Doug, do you think Gary's going to choke? I do. I think everyone in the control room was shocked when you did the air throw today. I know you don't think you're a great athlete, but I thought you would have thrown with better form. But it was in the studio. Yeah, that was I weird know. because Scott goes, throw Chris Sherman. Then when I threw again, he goes, yeah, that's. I don't know. I just did a but you can throw like that too. That was like a pitch. That's the way a pitcher throws. Yeah. That's the way Tom Seaver would throw. Are you saying Gary throws like Sal or Jason? It looked a little bit like Sal. Oh, give me wow. I'll show you the playback. But the question is, I first of all, I was shocked how nervous you are because I think you could definitely do it. I think you're overthinking this. I am overthinking it, and I know I'm overthinking it. That's the worst part. Are you going to throw from the pitcher's mound or are you going to move forward? I'm going to throw from the rubber. Yeah. Is that what is that? I don't. On the pitcher's mound, there's a piece of rubber. You have to throw from the rubber. And the last time I didn't. The last time I had every intention of throwing from the rubber, and then I got out there. I was like, "Holy shit!" So that's where the pitcher has to pitch from. Yeah, it's a Major League Baseball official pitch. Have you considered secretly doing more extreme measures, like having a pitching coach work with you? With someone like obviously Jackson's, good, but like someone that would work with a baseball player, like with the Mets or something. I actually am doing that this Saturday morning. I'm working with a guy. I'm working with a professional guy. Not a professional guy, but it's a guy. There's a place up in Stamford, Connecticut called Bobby V's. Bobby Valentine, who used to coach the Mets. Right. And they're a sports academy. My kids go there for lessons, and there's a guy I know over there. I'm gonna go do a half an hour with him. I think you're going to be fine, Gary. He's taking it very, very seriously. Well, it's only the whole Howard Stern world and everyone at Citi Field that could goof on you. Right. Like in other words, if you guys weren't involved in this, right? I did this at Citi Field. So, they're playing the Pirates, so 15, 20,000 people might see me do it. But a handful of people, but there'd be no documentation of it. There would. I'm sure that internally we would, someone would. No, but I'm saying if I us. were, the head of, the Buick dealership in New Jersey, and of course. But because I'm on the show, and because, I see this like, remember when Joe Frazier almost fell down in our studio? Yeah. And that was the end of the show for like weeks and weeks and weeks? Like Right. that could be it. Right. Can you throw? I could throw. I think I could pick up a ball right now and put it right in the zone. All right, 'cause I'm getting. If I dropped you in the middle of Citi Field on a Saturday afternoon with 40,000 people, could you do it? I think I would throw to first base. No, but could you seriously? Do you see the difference? Absolutely. But I don't think you can have a problem. Again, just fucking go out there and do it. Yeah. I'm getting notes that Doug throws like Jason and Sal as well. Is that true? Where's that note? Oh, like a girl. Who put that up? Everybody. No, not at all. Let's do something. Let's get everyone together. Let's go to a park. You got to go to a baseball. It's got to be a baseball. Yeah, let's go, diamond. and we'll get 10 guys from the show. We're 12 guys, and everyone gets like 3 pitches, and see how everyone does. Throughout the first pitch, we'll all practice. Yeah, let's see how everyone does. I'd be curious to see. Jason is a lost cause. Sal's- and he admittedly, Sal is the funniest thing ever. Sal will throw I think worse. Richard has a retard throw too. Sal will throw worse than Jason. Benji, I would say, would probably kill a bird or something. Hey, when I was a kid, I pitched on my t-ball team. Well, you can't pitch a T-ball. That's like they told me I was a pitcher. But. You stood at the pitcher's mound. I wonder if Artie could still throw because he's a really good athlete. Yeah, he could throw. Artie can throw. Artie could throw. Yes, Ralph. Hey, Gary, Yeah. quickly, do you want me to come next week for moral support? Yeah, that would be great. That would make me feel so much better. You know what I'm liking it too? Like, how like you're walking by some like hot chicks or something, you become really aware of how you're walking. Right. You know what I mean? You start to like walk retarded or something. I think it's more like my favorite episode of The Odd Couple, where Bobby Riggs bets Oscar Madison. If you can you type your name in 10 seconds? He makes the bet, and every time Oscar keeps typing it wrong because he keeps choking. Yeah. And it's the last one is Oscar Madison. Oscar Madison. And Murray goes, "If you were Chinese, you'd have won." Ralph, could you throw?
I think I could throw snowballs. I mean, I don't think a baseball is too much different than that. It's a little different. It's more symmetrical, and you have to actually get it to a person. Yes, hard throwing Jason Kaplan. Hey, now listen. I'm not making the case that I know how to throw it all, but I'd be willing to bet that I stand a good chance of beating Doug and Sal if we threw 60 feet 6 inches. In terms of what, like if I gave you a target, like a bullseye, closer to the target. For the strike. We might have to, let's go down to Chelsea Piers and do it. Oh, my God. Because I've heard stuff about you that some people are talking back there. What's You're like what? a horrible thrower. I've never seen you throw, but then it's what's going who around. has? Somebody's trashing you back there. Well, someone's very stupid. What's the 6 inches? Is that the target? No, 60 feet 6 inches It's is the distance that's from the the length mound of to the the- plate. okay. Right. All right, so Doug, can we make this happen? Yeah, let's do it. Hell, Schniz, you're going Let's do down, it. We'll bitch. get we'll find someone. We'll do a shoot, and we'll get whoever wants to come down and throw, and we'll see who everyone does. What are the stakes? See, Gary, the focus is off you. Yeah, but why don't You're we do manly, that? bitch. you got to come too, Gary. No, the shoot should be in front of a crowd of people. Okay. do Oh, it. our fans, that would be wonderful. Yeah. Let's pump in some crowd noise. Come on, let's do this. Wait, just have Ralph there. You hear that? That'll shake No, you. Ralph has to be the Ralph should throw. No, I'd like to do play-by-play. No, Ralph should be the one who throws. It should be Jason, Doug, Richard, Sal, Ralph. Put the pace in there because he thinks he's like a professional pitcher. And Gary. Howard Stern softball. And Gary, no, I mean,